Con người thích sử dụng năng lượng và trong tương lai, chúng ta sẽ sử dụng nhiều hơn nữa. Hãy hy vọng đó là năng lượng sạch, giống như nguồn photon hữu ích đến từ mặt trời. Một khi chúng ta thực sự có được nguồn năng lượng sạch không giới hạn thì có thể mong đợi việc sử dụng năng lượng của chúng ta ngày càng phát triển cho đến khi tất cả mọi người trên trái đất sử dụng nhiều năng lượng như một quốc gia mini. Chúng ta sẽ vượt qua thang đo sử dụng năng lượng theo thang Kardashev từ loại 1, loại 2 đến loại 3. Nền văn minh loại 3 tới đây, chúng ta thậm chí có thể tưởng tượng được điều gì sẽ xảy ra vào thời điểm đó không? Nghe đến đây có thể bạn sẽ thấy khó hiểu. Thang đo Kardashev ban đầu được phát triển bởi nhà thiên văn học Liên Xô Nikolai Kardashev vào năm 1964. Ông đã xem xét sự tiến bộ của nhu cầu năng lượng của nhân loại và sau đó chỉnh ngoại suy khi nhu cầu năng lượng trong tương lai của chúng ta sẽ như thế nào và chúng sẽ được cung cấp như thế nào. Ông đã chia chúng thành 3 loại, bao gồm nền văn minh loại 1 sẽ có quyền làm chủ hoàn toàn và hoàn toàn đối với tất cả năng lượng của hành tinh mẹ. Nền văn minh loại 2 sẽ làm chủ tất cả năng lượng do ngôi sao địa phương tạo ra. Và nền văn minh loại 3 sẽ sở hữu tất cả năng lượng trong thiên hà địa phương. Đó là một cách khá thông minh để phân loại khả năng hùng mạnh của các nền văn minh trong tương lai và nó đã thúc đẩy trí tưởng tượng của nhiều nhà văn khoa học viễn tưởng. Nền văn minh của chúng ta đang nhanh chóng tiến đến điểm giới hạn. Con người sẽ cần phải chuyển đổi từ nhiên liệu hóa thạch không thể tái sinh như nguồn năng lượng chính của chúng ta sang các nguồn năng lượng tái tạo sẽ cho phép chúng ta phát triển trong tương lai. Nếu không thực hiện được sự chuyển đổi này, chúng ta sẽ phải gánh chịu những cuộc khủng hoảng năng lượng, bất ổn chính trị và những xung đột kinh tế ảnh hưởng đến nền văn minh. Chắc chắn chúng ta cần công nghệ mới, nhưng nếu không có hệ thống kinh tế và chính trị phát triển, chúng ta không thể trở thành những gì lẽ ra chúng ta phải thành, và đó là một nền văn minh loại 1. Dựa trên hiệu suất năng lượng của chúng ta vào thời điểm đó, vào năm 1973, nhà thiên văn học Carl Sagan đã ước tính rằng trái đất đại diện cho nền văn minh loại 0,7 trên thang loại từ 0 đến loại 1. Nhiều đánh giá hiện tại hơn đưa chúng ta vào 0,72. Vì thang đo Kardashevian là logarit nơi mà bất kỳ sự gia tăng tiêu thụ điện năng nào cũng đòi hỏi một bước nhảy vọt trong sản xuất điện. Nhiên liệu hóa thạch sẽ không đưa chúng ta đến đó. Các nguồn tái tạo như năng lượng mặt trời, gió và địa nhiệt là một khởi đầu tốt và cùng với năng lượng nhiệt hạch cuối cùng có thể đưa chúng ta đến loại 1. Tuy nhiên, các rào cản không chỉ hoặc thậm chí chủ yếu là những rào cản về công nghệ. Chúng ta có một thành tích đã được chứng minh về việc đạt được các giải pháp khoa học đáng chú ý cho các vấn đề tồn tại, miễn là các yếu tố chính trị và cơ hội kinh tế cho phép các giải pháp phát triển. Nói cách khác, chúng ta cần một chính thể và nền kinh tế loại 1 cùng với công nghệ để trở thành một nền văn minh loại 1. Nếu chúng ta sử dụng thang đo Kardashevian để vẽ biểu đồ tiến bộ của loài người, nó cho thấy chúng ta đã tiến xa như thế nào trong lịch sử lâu dài của loài mình từ loại 0, và nó dẫn chúng ta thấy nền văn minh loại 1 có thể như thế nào. Bắt đầu từ loại 0,1, nhóm người sống ở châu Phi. Công nghệ bao gồm các công cụ đá thô sơ. Xung đột nội bộ nhóm được giải quyết thông qua hệ thống phân cấp thống trị và bạo lực giữa các nhóm là phổ biến. Loại 0,2, các nhóm săn bắn hái lượm chuyển vùng hình thành các nhóm thân tộc với hệ thống chính trị chủ yếu theo chiều ngang và nền kinh tế quân bình. Loại 0,3, các bộ lạc cá thể liên kết với nhau thông qua quan hệ họ hàng nhưng có lối sống định cư và nông nghiệp hơn, sự khởi đầu của hệ thống phân cấp chính trị và sự phân công lao động kinh tế sơ khai. Loại 0,4, các vương quốc bao gồm một liên minh các bộ lạc thành một đơn vị chính trị, có cấp bậc duy nhất với một thủ lĩnh thống trị đứng đầu và với sự khởi đầu của sự bất bình đẳng đáng kể về kinh tế và sự phân công lao động, trong đó các thành viên thuộc tầng lớp thấp hơn, sản xuất lương thực và các sản phẩm khác được tiêu dùng bởi thành viên thượng lưu không sản xuất. Loại 0,5, bang với tư cách là một liên minh chính trị, có quyền tài phán trên một lãnh thổ địa lý được xác định rõ ràng và những cư dân tương ứng của nó với nền kinh tế trọng thương nhằm tìm kiếm sự cân bằng thương mại thuận lợi trong trò chơi có lợi. Loại 0,6, các đế chế mở rộng quyền kiểm soát của họ đối với các dân tộc không thuộc phạm vi văn hóa, dân tộc hoặc địa lý trong phạm vi quyền hạn bình thường của họ, với mục tiêu thống trị kinh tế đối với các quốc gia đối thủ. Loại 0,7, các quốc gia phân chia quyền lực đối với một số thể chế, được điều hành bởi các quan chức dân cử, được một số công dân bỏ phiếu tán thành, sự khởi đầu của nền kinh tế thị trường. Loại 0,8, các quốc gia tự do trao quyền bầu cử cho mọi công dân. Các thị trường bắt đầu chấp nhận một trò chơi kinh tế khác, đôi bên cùng có lợi thông qua thương mại tự do với các quốc gia khác.
Loại 0,9, sự pha trộn giữa dân chủ tự do và thị trường tự do, lan rộng trên toàn cầu phát triển thành các khối thương mại rộng lớn như Liên minh châu Âu. Loại 1, chủ nghĩa toàn cầu, bao gồm truy cập Internet không dây trên toàn thế giới, với tất cả kiến thức được số hóa và sẵn có cho tất cả mọi người. Một nền kinh tế hoàn toàn toàn cầu với các thị trường tự do, trong đó bất kỳ ai cũng có thể giao dịch với bất kỳ ai khác mà không có sự can thiệp của các bang hoặc chính phủ. Một hành tinh mà tất cả các quốc gia đều là nền tự do, trong đó mọi người đều có quyền kinh doanh. Trong hàng nghìn năm, chúng ta đã tồn tại trong một thế giới bộ lạc có tổng bằng không, trong đó lợi ích cho một bộ tộc, tiểu bang hoặc quốc gia đồng nghĩa với một thiệt hại cho bộ tộc, tiểu bang hoặc quốc gia khác, và hệ thống chính trị và kinh tế của chúng ta đã được thiết kế để sử dụng trong thế giới thắng thua đó. Nhưng chúng ta có cơ hội sống trong một thế giới đôi bên cùng có lợi và trở thành nền văn minh loại một trong môi trường tự do và thương mại tự do, lợi ích khoa học và công nghệ sẽ phát triển. Vậy chúng ta sẽ mất bao lâu để mở khóa mỗi cấp độ văn minh tiếp theo? Tất nhiên, điều tối quan trọng đầu tiên là chúng ta phải sống sót trước đã. Kardashev ước tính rằng tổng mức sử dụng năng lượng của một nền văn minh loại 1 dựa trên lượng ánh sáng mặt trời chiếu xuống trái đất. Hành tinh của chúng ta nhận được khoảng 2 x 10 mũ 17 watt điện từ mặt trời. Như thế có phải nhiều không? Chắc chắn là nghe sẽ giống như rất nhiều. Vào năm 2013, tổng mức tiêu thụ điện của con người là 12,3 terawatt. Vì vậy, nếu là một phép toán nhỏ, chúng ta chỉ sử dụng được khoảng 1/14.000 tổng sản lượng điện tiềm năng mà mặt trời chiếu xuống trái đất. Có vẻ như chúng ta còn một chặng đường khá dài để tạo nên sự khác biệt đó. Nhưng chờ đã, chúng ta đang ở trong lĩnh vực tăng trưởng theo cấp số nhân và có một cách đáng ngạc nhiên để theo dõi. Freeman Dyson, nhà vật lý nổi tiếng ước tính rằng sẽ chỉ mất khoảng 200 năm để sử dụng hoàn toàn năng lượng từ mặt trời chiếu xuống trái đất. Điều đó có vẻ đáng kinh ngạc, nhưng khi bạn xem xét rằng chỉ riêng nước Đức đã có thể sản xuất 25 gigawatt điện vào tháng 4 năm 2015, có nghĩa nó không kéo dài trí tưởng tượng của bạn đi quá xa. Kardashev ước tính mức sử dụng năng lượng kép là 1% mỗi năm. Và vì vậy, nếu bạn ngoại suy từ mức sử dụng năng lượng hiện tại của chúng ta, ông ấy tính toán rằng sẽ mất khoảng 3.200 năm nữa để đạt đến trạng thái loại 2, nơi chúng ta đang chiết xuất 100% năng lượng đổ ra từ mặt trời, tất cả là 4 x 10 mũ 26 watt. Có thể bằng cách sử dụng quả cầu Dyson, đám mây hoặc đa giác khác liên quan đến Dyson. Chúng ta có thể phải tháo dỡ tất cả các hành tinh để làm điều đó, nhưng đó chỉ là những gì chúng ta sẽ làm để đáp ứng nhu cầu năng lượng đang đói khát của chúng ta. Khi chúng ta nhìn xung quanh ngôi nhà của mình, nhìn thấy các thiết bị khác nhau và chúng ta không thể tưởng tượng được làm thế nào mà chúng ta có thể sử dụng nhiều năng lượng đến như vậy. Nhưng hãy tin rằng ta sẽ làm được. Chúng ta có thể có đồ đạc nano, sản xuất đồ nội thất bằng kim cương nguyên chất, hay một chiếc máy tính khổng lồ cỡ hành tinh đang tính toán câu trả lời cho sự sống của vũ trụ và tất cả mọi thứ. Khi năng lượng rẻ và sạch, tất cả các loại ý tưởng không thể sẽ trở thành hợp lý. Tiếp tục sử dụng năng lượng kép 1% này, Kardashev nhận ra rằng chúng ta sẽ sử dụng hết năng lượng của thiên hà chủ trong vòng vài trăm nghìn năm, khoảng 10 mũ 37 watt, nhưng đó chủ yếu là do khoảng thời gian di chuyển đến các ngôi sao để khai thác. Dải ngân hà của chúng ta có chiều ngang khoảng 120.000 năm ánh sáng, vì vậy việc chiếm lĩnh toàn bộ thiên hà cũng không thể xảy ra nhanh hơn thế, trừ khi có một cách nào đó để di chuyển nhanh hơn. Hãy thử tưởng tượng toàn bộ thiên hà với mọi hệ mặt trời bị phá bỏ hoàn toàn và mọi ngôi sao được bao bọc trong các khối cầu Dyson, chiết xuất năng lượng từ các ngôi sao. Và sự tăng trưởng liên tục này chắc chắn sẽ dự đoán được điều đó. Liệu đó có phải là nhiều như một nền văn minh trong tương lai có thể thuộc địa? Hầu như họ chỉ mới bắt đầu. Một nền văn minh trong tương lai với nhiều năng lượng theo ý của họ sẽ có thể mở rộng ra bên ngoài chỉ với tốc độ ánh sáng, cuối cùng chiếm lĩnh mọi thứ mà các định luật vật lý cho phép họ có thể làm được. Cuối cùng thì sự mở rộng của vũ trụ được tăng tốc bởi năng lượng tối sẽ khiến quá trình thực dân của họ dừng lại. Các thiên hà sẽ rơi trên đường chân trời vũ trụ, vĩnh viễn nằm ngoài tầm với. Sức mạnh của vũ trụ quá rộng lớn và hiển nhiên họ không còn nơi nào khác để đi, trừ khi họ tìm được cách thức di chuyển nhanh hơn. Nhờ Kardashev, chúng ta đã có một cách tuyệt vời để xem xét vị trí của mình trong vũ trụ. Giả sử chúng ta không tự quét sạch mình, thì chúng ta sẽ còn một tương lai tươi sáng ở phía trước.